Nếu bạn mong muốn trở thành một người nói trước đám đông xuất sắc, có thể truyền tải thông điệp của mình một cách đầy thuyết phục, thì video này chính là dành cho bạn. Nói trước đám đông là một kỹ năng rất hữu ích cho công việc cũng như cuộc sống của mỗi chúng ta. Có khả năng nói trước công chúng, bạn có cơ hội để nâng tầm sự nghiệp, phát triển kinh doanh cũng như nâng cao chất lượng cuộc sống của bạn. Cho dù đó là một bài chia sẻ diễn thuyết trước 5 người hay một bài TED Talk trước cả ngàn người, thì có khả năng nói để truyền cảm hứng, nói một cách đầy tự tin sẽ giúp bạn tiến xa. Và trong video này tôi sẽ chia sẻ với các bạn 5 bí quyết vô cùng hữu ích để giúp bạn có thể trở thành một người nói trước đám đông xuất sắc. Bí quyết đầu tiên đó chính là hiểu rõ người nghe bạn đang muốn gì. Bạn thân mến, chúng ta không chỉ nói để mà nói, ta nói cho một ai đó đang nghe. Vì vậy, việc hiểu được người nghe mình rất quan trọng. Ngay cả khi bạn đang nắm rõ nội dung của mình như trong lòng bàn tay, nhưng bạn vẫn cần hiểu sâu sắc người nghe bạn đang cần gì, muốn gì để có thể điều chỉnh nội dung bạn chia sẻ sao cho có thể đồng điệu được với người nghe. Khi họ càng đồng điệu với bạn, họ càng dễ được truyền cảm hứng bởi bạn. Hãy luôn nhớ rằng khán giả của bạn, những người đang nghe bạn nói, họ ở đó vì một lý do. Và việc của bạn đó là hiểu rõ lý do của họ và sử dụng lời nói, ngôn từ sao cho có thể chạm được tới họ. Như tôi thường chia sẻ với các học trò của mình rằng, để có thể truyền cảm hứng được cho một ai đó, chúng ta trước hết cần phải chạm được tới họ. Chạm rồi mới truyền. Và để có thể chạm được tới một ai đó, chúng ta cần nhất định phải hiểu được họ một cách sâu sắc. Và đây chính là chìa khóa, là bí quyết đầu tiên để có thể trở thành một người truyền cảm hứng xuất sắc. Đó chính là sự thấu hiểu người nghe. Bí quyết thứ hai đó chính là hãy đọc rộng để có thể nâng cao vốn từ của mình. Đây là bí quyết mà tôi có thể chia sẻ từ chính trải nghiệm của mình. Có rất nhiều học trò hỏi tôi rằng, làm thế nào để có thể truyền cảm hứng, làm thế nào để có thể nói hay? Và tôi hỏi các bạn rằng, mỗi tháng các em đọc bao nhiêu cuốn sách? Và nhiều bạn gãi đầu trả lời rằng, em rất lười đọc sách, em không có thói quen đọc sách, có cách nào khác không cô? Tôi cười và nói với các bạn rằng, cô trung bình đọc 2 cuốn sách mỗi tuần, đó là cách mà cô biết. Bạn thân mến, bạn có thể diễn đạt một cách thật sự hiệu quả và thăng hoa hay không khi mà vốn từ của bạn vô cùng hạn chế? Có một câu nói thế này, Great speakers are great readers. Những diễn giả xuất sắc là những độc giả xuất sắc. Hãy đọc rộng, đọc nhiều để có thể vun bồi vốn từ của bạn. Đọc như một cách để nuôi dưỡng tâm trí và trau dồi vốn từ của mình. Khi bạn đọc càng nhiều, từ vựng của bạn càng trở nên phong phú. Khi từ vựng của bạn càng phong phú, bạn sẽ có nhiều cách thức để truyền tải thông điệp của mình một cách đẹp đẽ, linh hoạt. Ngôn từ bạn dùng có thể biến nội dung của bạn từ tốt trở thành xuất chúng. Ngôn từ là một công cụ tuyệt vời. Khi bạn càng sử dụng nó một cách thiện xảo, mỗi lời nói, bài nói của bạn càng trở nên có sức mạnh. Chìa khóa thứ 3 đó là hãy học cách đặt những câu hỏi xuất sắc. Có một lầm tưởng của nhiều người về việc nói, đó là chỉ cần tập trung vào nói sao cho hay, cho tốt là đủ. Bạn thân mến, khi bạn biết đặt những câu hỏi mở, những câu hỏi kích hoạt được sự chiêm nghiệm, sự kết nối với người nghe, thì đây chính là một cách thức rất hiệu quả để bạn có được một chia sẻ xuất sắc. Và đồng thời, nó cũng chính là phương tiện để giúp bạn có thể để lại được một dấu ấn khó quên trong lòng khán giả của bạn. Đặt câu hỏi để bày tỏ sự quan tâm, tò mò muốn biết về người kia, hay đặt câu hỏi để mời ai đó chia sẻ góc nhìn. Đó là những cách rất đơn giản nhưng hiệu quả để biến bài nói của bạn trở nên hấp dẫn hơn. Ngày hôm nay của bạn như thế nào? Khoảnh khắc này khi chúng ta đang cùng chia sẻ không gian này với nhau, cảm xúc của bạn là gì? Đã bao giờ bạn tự hỏi, sẽ như thế nào nếu? Đây chính là những cách mà tôi mở đầu bài nói chuyện của mình bằng những câu hỏi để có thể tạo ra được sự kết nối với người nghe ngay từ những giây phút đầu tiên. Bạn thân mến, hãy nhớ rằng bằng cách đặt những câu hỏi xuất sắc, những câu hỏi có thể khơi gợi được sự tự suy ngẫm,
trong người khác chính là cách để bạn có thể tạo ra một sự kết nối tuyệt vời với người đang nghe bạn. Bí quyết thứ tư có lẽ là điều mà chúng ta đã nghe, đã nhắc tới rất nhiều, đó chính là hãy chân thực, be authentic. Hãy chân thực và là chính mình mỗi khi bạn xuất hiện. Tôi quan sát và thấy rất nhiều người dường như cố gắng để đóng vai một ai khác đó mỗi khi họ bước ra. Nào, tôi không nghĩ rằng có điều gì không hay với việc cố gắng để trở nên giống một người khác. Tuy nhiên, có một điều đáng tiếc, đó là khi bạn nỗ lực để trở thành một ai đó khác không phải là bạn, thì cộng đồng của bạn, những người lắng nghe bạn sẽ mất đi cơ hội để có thể thấu hiểu được con người chân thực của bạn, sẽ đánh mất đi cơ hội để có thể được tiếp chạm, được tới gần hơn với phiên bản thật của bạn. Khi này, thứ mà họ đang tương tác không phải là bạn, mà là một phiên bản copy của một ai đó. Chẳng phải đây là một điều rất đáng tiếc hay sao? Bạn thân mến, mỗi khi bạn bước ra với thông điệp của mình, hãy trân trọng những gì độc đáo, riêng biệt nhất của bạn. Tính cách, điểm mạnh, những nét riêng, thậm chí cả những sự hơi lập dị của bạn, nó chính là thứ khiến cho bạn là bạn, không lẫn với ai được. Khi bạn xuất hiện chân thực như vậy, có thể là không hoàn hảo, nhưng người khác sẽ cảm nhận được cái nguyên bản của bạn và kết nối được với bạn ở một nấc sâu hơn, thay vì tương tác với bạn ở lớp vỏ bọc bên ngoài, phải không? Chính sự chân thực là thứ tạo nên sự tin tưởng. Hãy cho phép phiên bản thực của bạn được tỏa sáng và cho phép mọi người được đón nhận phiên bản ấy, the real you. Bí quyết thứ 5 đó là hãy đối xử với mọi người bằng sự trân trọng và tử tế. Bạn thân mến, sự tôn trọng và tử tế là hai nền tảng quan trọng của một mối quan hệ. Khi bạn xuất hiện, khi bạn nói, khi bạn chia sẻ thông điệp, ấy là khi mà bạn đang tạo dựng một mối quan hệ với người nghe, với cộng đồng của bạn. Vì thế, hãy để mối quan hệ này được xây dựng, được phát triển trên nền tảng của hai yếu tố cốt lõi nói trên. Hãy để sự tôn trọng và tử tế được biểu hiện qua từng hành động, từng việc bạn làm, qua tâm thế, thái độ của bạn, chứ không chỉ riêng qua lời nói. Khi quan sát không gian mạng xã hội, có nhiều lần tôi tự nhủ rằng sẽ như thế nào nếu như con người ta mang tới đây nhiều hơn sự tôn trọng và sự tử tế qua mỗi lần xuất hiện của họ. Nó cũng không cần phải là những thứ lớn lao to tát, nó có thể đơn giản là cách bạn xuất hiện với năng lượng như thế nào, ngôn từ bạn sử dụng khi giao tiếp, chia sẻ, biểu hiện trên khuôn mặt của bạn, cách bạn tôn trọng thời gian quý báu mà người khác dành cho bạn bằng việc mang đến cho họ những thông tin ý nghĩa và những nội dung chất lượng nhất, cách bạn làm cho một ngày của họ trở nên tích cực hơn bằng những ngôn từ đẹp đẽ và thông điệp của bạn. Bạn thân mến, vậy là tôi đã vừa chia sẻ với bạn 5 bí quyết để có thể trở thành một người nói trước đám đông xuất sắc. Trở thành người xuất hiện và chia sẻ những thông điệp, những nội dung, những kiến thức của mình với cộng đồng có lẽ là một trong những việc có ý nghĩa lớn lao trong cuộc sống của tôi. Tôi luôn biết ơn cơ hội và nhân duyên được làm công việc này, được chạm tới rất nhiều trái tim, rất nhiều cuộc đời thông qua những lời nói, những chia sẻ của mình. Tôi luôn biết ơn bạn vì đã cho tôi lý do để làm việc tôi đang làm. Có thể nói trước công chúng chính là kỹ năng đã giúp tôi trở thành tôi của ngày hôm nay. Và giờ đây tôi muốn được chia sẻ, được trao truyền lại những kinh nghiệm, những phương pháp, những công cụ mà tôi đã tích lũy trong suốt nhiều năm qua trên hành trình của mình với những ai đang cần nó để giúp bạn có thể tăng trưởng. Nếu như bạn đang tìm kiếm một sự dẫn dắt trên hành trình dùng lời nói để truyền cảm hứng, để chạm tới hàng ngàn trái tim và tạo ra những tác động tích cực, thì khóa học mà tôi sắp thực hiện tới đây, Speak and Inspire, nói và truyền cảm hứng, chính là dành cho bạn. Bạn biết không, tôi luôn biết ơn vì bạn đã rất kiên nhẫn chờ đợi khóa học này. Có những người đã yêu cầu tôi thực hiện khóa học này từ 2-3 năm trước đây, và đến giây phút này tôi thực sự hạnh phúc vì cuối cùng đã có thể làm điều đó cho bạn. Trong khóa học trực tuyến với 5 buổi học này, tôi sẽ trang bị cho các bạn những công cụ, những tư duy nền tảng để bạn có thể bắt đầu sử dụng giọng nói của mình như một phương tiện để trao giá trị, để truyền cảm hứng và để tạo ra những sự thay đổi trong cuộc sống cũng như sự nghiệp của bạn. Và nếu như bạn hữu duyên, bạn có thể sẽ còn đi rất xa trên con đường trở thành một người truyền cảm hứng thực thụ.
Nếu đây là những gì bạn đang quan tâm, hãy đăng ký sớm tại đường link dưới video này và chúng ta sẽ gặp nhau tại khóa học Nói và Truyền cảm hứng. Cảm ơn bạn rất nhiều đã dành thời gian theo dõi video này và hãy luôn luôn nhớ rằng thế giới này rất cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra.